Dạ vâng, chắc là em xin phép được bắt đầu chương trình luôn anh chị ạ. Trong suốt quá trình diễn ra buổi webinar, nếu như bất kỳ lúc nào mà anh chị gặp vấn đề về hình ảnh hoặc là âm thanh thì anh chị cứ raise hand hoặc là để lại tin nhắn để cho các bạn kỹ thuật sẽ hỗ trợ cho mình kịp thời ạ. Dạ xin chào tất cả các quý anh chị nhà đầu tư. Em là Vũ Phượng, em là chuyên viên tư vấn các chương trình định cư của công ty Portico Bridge. Và lời đầu tiên thì em xin phép thay mặt cho công ty gửi lời cảm ơn đến tất cả anh chị đã dành thời gian để tham dự cái buổi tọa đàm trực tuyến hỏi đáp cùng cơ quan di trú Malta xét duyệt hồ sơ từ A đến Z do công ty Portico Bridge tổ chức vào buổi chiều ngày hôm nay. Thì như anh chị cũng biết là hiện tại chúng ta đang trong tình hình là phải ở nhà để chống chọi lại với dịch Covid đang vô cùng căng thẳng, và cái vấn đề này thì cũng ảnh hưởng rất là nhiều đến tâm lý cũng như là kế hoạch định cư của các nhà đầu tư Việt. Tuy nhiên là với cái kinh nghiệm di trú lâu năm trong ngành định cư của Portico Bridge thì đây lại là thời điểm mà chúng tôi nhận được khá nhiều hồ sơ của các khách hàng Việt Nam. Và để lý giải cho vấn đề này là bởi vì đây là những khách hàng đã tìm hiểu chương trình được một thời gian rồi, và sau khi đã nắm rõ các quy định, các điều kiện của chương trình cũng như là các quyền lợi mà chương trình mang lại thì các vị khách hàng này quyết định đây là thời điểm phù hợp để họ bắt đầu chương trình luôn. Và có một điểm mà chúng tôi muốn lưu ý đến quý anh chị, đó chính là với chương trình Malta thì mình sẽ nhận được cái thư phê duyệt của chính phủ trước, rồi sau đó anh chị mới phải chuyển tiền đầu tư. Thì đây cũng là một vấn đề có thể giảm nhẹ cái gánh nặng về chi phí về tài chính cho các quý nhà đầu tư ở thời điểm hiện tại. Và tham dự webinar ngày hôm nay thì chúng tôi rất là vinh dự giới thiệu sự có mặt của Mr. Trevor Busittil. Ông là CEO đồng thời là nhà sáng lập của công ty Portico Bridge. Bên cạnh đó là sự có mặt của tiến sĩ luật sư Dr. Michaela Millo, luật sư di trú Malta. Đây là bà là một trong những tiến sĩ luật sư mà được Sở Di trú Malta cấp giấy phép hoạt động AKM. Và vị diễn giả vô cùng đặc biệt quan trọng của buổi webinar ngày hôm nay đó chính là Mr. Charles Mixi. Ông là CEO của cơ quan di trú Malta, và đây cũng chính là cơ quan mà sẽ xét duyệt cái hồ sơ đầu tư chương trình thường trú nhân Malta của quý anh chị ạ. Dạ vâng, trước khi đến với nội dung của buổi webinar ngày hôm nay thì em xin phép là mời anh chị xem qua một cái đoạn video ngắn về đất nước Malta. Dạ, và nội dung của webinar ngày hôm nay sẽ bao gồm 3 nội dung chính như sau. Phần đầu tiên thì ngài Jeff Fox sẽ giới thiệu đôi nét về công ty Portico Bridge cũng như là về quốc đảo xứ Malta. Phần thứ hai thì Dr. Michaela Millo sẽ chia sẻ đến quý anh chị quy trình xử lý hồ sơ của chương trình MPRP. Và phần cuối cùng cũng là phần đặc biệt nhất của chương trình ngày hôm nay thì Mr. Charles Mixi sẽ chia sẻ về điều kiện của chương trình MPRP, và sau đó là chúng tôi sẽ cùng ngồi lại để giải đáp tất cả những cái thắc mắc của quý anh chị liên quan đến chương trình. Could I start, Anna? Yes, Mr. Trevor. Yeah, it's your part. Good afternoon. First of all, thank you everybody for joining us today. With great pleasure, I would like to welcome Mr. Charles Mixi, CEO of the Residency Malta Agency, an expert on immigration with vast experience in the field. Và chào buổi chiều quý nhà đầu tư ạ. Rất là hân hạnh được gặp quý nhà đầu tư ngày hôm nay, và hôm nay chúng ta vinh dự được chào đón ngài CEO của cơ quan di trú Malta là ngài Charles Mixi sẽ tham gia cùng chúng ta ngày hôm nay ạ. I would also like to
welcome my colleague, Dr. Michaela Millo, a lawyer by profession, with years of experience submitting MRVP applications and now MPRP applications. Và hôm nay thì luật sư đại diện của công ty Portico Bridge là bà Michaela Millo thì cũng tham dự với chúng ta hôm nay, và bà ấy được cấp phép từ cơ quan di trú Malta để có thể đại diện quý nhà đầu tư nạp hồ sơ vào các cái chương trình định cư của Malta. After 2 years not visiting Malta, today I feel very much at home that I have two other compatriots joining us on this webinar. Vâng, và đại dịch thì đã xa cách tôi khỏi quê hương cũng đã 2 năm rồi, và hôm nay được gặp những cái người đồng hương của tôi ở đây, tôi rất là vui và cảm thấy như là đang được ở nhà. But what brings us here today together? Và cái điều tuyệt vời nào mà đã mang quý nhà đầu tư cùng chúng tôi hội ngộ ngày hôm nay ạ? It is that we are all looking for a better future for our children. Và cái điều đó khẳng định đó là chắc là tất cả mọi người trong chúng ta thì đều đang tìm kiếm một cái tương lai tốt đẹp hơn cho con cái của chúng ta. When you're thinking about your children's future, it is very important to work and partner with people that have experience and knowledge. Và khi mà chúng ta định hướng cái tương lai cho con trẻ của mình thì điều quan trọng nhất đó là mình phải tìm được những cái đối tác mà đã có kinh nghiệm trong cái lĩnh vực giáo dục và định cư quốc tế để mình có thể đồng hành cùng. For those of you who do not know me, I am Trafford Busutil. I am the co-founder and CEO of Portico Bridge. Và cho những quý nhà đầu tư mà chưa biết đến tôi thì tôi tên là Trafford Busutil, tôi là người đồng sáng lập cũng như là giám đốc điều hành của tập đoàn di trú Portico Bridge. I have over 35 years experience in international real estate and then in the immigration industry. Và với hơn 35 năm kinh nghiệm trong lĩnh vực bất động sản quốc tế cũng như là đầu tư định cư quốc tế. I have lived and worked in Portugal, China, Vietnam, now where I am based, and also in my home country, Malta. Và tôi đã sống và làm việc tại nhiều quốc gia từ Bồ Đào Nha đến Trung Quốc, và bây giờ thì tôi đang ở Việt Nam. An old proverb says, for you to know what you are going to encounter during your journey, you should ask the person who's returning back. Vâng, và có một câu thành ngữ rất là hay ạ, đó là để mà hiểu được cái hành trình mà chúng ta sắp trải qua trước mắt thì hãy hỏi cái người mà đã đi về từ cái hành trình đó. I'm one of those people you should ask. I have immigrated before you. I have gone through that experience before you. Và tôi chính là cái người đồng hành mà quý nhà đầu tư nên hỏi han, tại vì tôi cũng đã trải qua một cái quá trình định cư khắp nơi từ Bồ Đào Nha đến Trung Quốc và bây giờ là ở Việt Nam ạ. And our company has helped hundreds of people, of families like yours, start a new life around the world. Và tập đoàn di trú của chúng tôi đã giúp đỡ thành công hàng trăm gia đình tại Việt Nam cũng như là Trung Quốc định cư thành công ở châu Âu cũng như là ở các nơi trên thế giới. Portico Bridge are international immigration experts. We have a number of offices. Vâng, với bản thân đó là tập đoàn di trú toàn cầu thì chúng tôi có văn phòng đại diện ở nhiều nơi trên khắp quốc gia như châu Âu, như là ở Malta, Bồ Đào Nha, Việt Nam, Singapore, ở Trung Quốc. And our core values are trust, integrity and transparency. Và ba cái giá trị chính của chúng tôi đó là chính trực, minh bạch và tin cậy. Now a few words about my home country. Và tôi muốn chia sẻ một đôi lời về công ty của chúng ta, về đất quê hương của tôi ạ. Seeing the video of Malta, having not visited the island for 2 years, has made me very, very nostalgic. Vâng, và khi mà nhìn lại cái video mà giới thiệu quê hương Malta của tôi trong cái lúc mà tôi đã 2 năm rồi chưa được hồi hương thì rất là xúc động. So welcome to amazing Malta. Và chào mừng quý nhà đầu tư đến với quốc đảo Malta xinh đẹp ạ. This jewel in the Mediterranean Sea is a member of the European Union. Malta là một cái hòn ngọc nằm giữa Địa Trung Hải và là thành viên của khối Liên minh châu Âu. Our currency is the euro. Và Malta thì sử dụng đồng tiền chung của khối châu Âu. A country where English is the official language alongside with Maltese. Tiếng Anh là ngôn ngữ chính thức của chúng tôi bên cạnh cái tiếng bản địa là tiếng Malta.
a country that has reached herd immunity in its fight against COVID-19. Và cái điều đáng mừng đó là Malta đã là kỷ lục một cái quốc gia mà đạt được miễn dịch cộng đồng đầu tiên trên thế giới ạ. United Nations ranks Malta as the third safest country in the world. Và Liên Hợp Quốc đã công nhận là Malta là cái quốc gia an toàn đứng thứ 3 trên thế giới. The World Health Organization ranks Maltese public health care system as the 5th best in the world. Và Tổ chức Y tế Thế giới cũng đã phải công nhận là cái nền y tế tiến bộ của Malta là đứng thứ 5 trên toàn thế giới ạ. But most important of all, nhưng mà cái điều quan trọng và ấn tượng nhất ạ, we Maltese are a welcoming, friendly and hospitable nation. đó là những người dân Malta thì vô cùng là nồng nhiệt, hiếu khách ạ, và luôn luôn chào đón những cái người nhập cư đến quốc gia của họ. Now I will pass on the floor to my colleague, Dr. Michaela Millo, who will give you more information about the Malta Permanent Residency Program. Và tôi cũng rất là trân trọng mời bà Michaela Millo là sẽ chia sẻ đôi lời về cái chương trình đầu tư định cư của Malta. So good afternoon everyone and thank you for joining us. Vâng, chào buổi chiều quý nhà đầu tư và cảm ơn quý nhà đầu tư đã có mặt cùng tôi ngày hôm nay ạ. My name is Dr. Michaela Millo and I form part of the Portico Bridge team. Vâng, tôi là Michaela Millo, tôi là luật sư đại diện cho tập đoàn di trú Portico Bridge. I am a licensed agent which allows me to submit applications for the Malta Permanent Residence Program and also for the granting of Malta citizenship for exceptional services by direct investment. Và tôi là luật sư mà đã được cơ quan di trú Malta cấp giấy phép để mà có thể hợp pháp đại diện cho quý nhà đầu tư nạp những bộ hồ sơ đầu tư định cư vào cơ quan di trú ạ. I have also successfully supported more than 200 Vietnamese and Chinese investors to settle in Malta since 2015 until now. Và từ năm 2015 đến nay thì tôi đã thành công giúp đỡ hơn 200 hộ gia đình đến định cư tại Malta thành công ạ. So, during the next few minutes, I will be explaining the 7 main steps for a third country national to be able to reside, settle, or stay indefinitely in Malta to the Malta Permanent Residence Program. Và tôi cũng muốn dành ra vài phút để mà chia sẻ với quý nhà đầu tư về 7 bước trong cái quy trình xử lý hồ sơ định cư Malta để làm sao mình có một cái bộ hồ sơ thành công để mà mình có thể đầu tư và định cư ạ. The first step is the signing of the power of attorney. Và cái bước quan trọng mà mình phải lưu ý đầu tiên đó là cái quyền ủy quyền. To the signing of the power of attorney, the main applicant would empower the licensed agent, such as myself, to act on his or her behalf in terms of the Malta Permanent Residence Program. Vâng, và để ủy quyền cho một luật sư để có thể xử lý được bộ hồ sơ của mình thì đầu tiên là quý nhà đầu tư sẽ phải chọn được một cái luật sư uy tín và đã được cấp giấy phép hoạt động từ cơ quan di trú Malta như là bà Michaela Millo đây ạ, để mà đại diện cho quý nhà đầu tư sẽ nộp toàn bộ hồ sơ trên danh nghĩa quý nhà đầu tư đến cơ quan di trú. The second step is the submission of the application of the file on behalf of the client. Và bước thứ hai đó là sau khi mà được ủy quyền cho luật sư để mà xử lý toàn bộ cái giấy tờ hợp lệ rồi thì lúc đó luật sư sẽ thay mặt cho quý nhà đầu tư là nộp hồ sơ đến cơ quan di trú ạ. The file should be complete and correct with no missing documents. Và bộ hồ sơ thì phải được chuẩn bị vô cùng kỹ lưỡng để mà toàn bộ cái hồ sơ của mình đều được hợp lệ và toàn bộ những thông tin chính xác ạ. And the receipt will be issued as confirmation of the submission of the file. Và sau khi mà luật sư Michaela đã nộp hồ sơ cho quý nhà đầu tư thì mình sẽ nhận được một cái giấy xác nhận là mình đã nộp bộ hồ sơ thành công. And the third step is the due diligence step.
Và khi hồ sơ mà đã đến tay được cơ quan di trú rồi thì lúc đó cơ quan di trú sẽ bắt đầu cái quy trình thẩm định hồ sơ 4 bước ạ. The four-tiered due diligence step which Residency Malta Agency applies will be explained by the CEO, Mr. Charles Misty, after my presentation. Và cái bốn bước của quy trình thẩm định thì sẽ được chia sẻ rõ hơn từ ngài Charles Misty, ngài là CEO của cơ quan di trú Malta và là người quyết định về cái bộ hồ sơ của mình. Ngài sẽ chia sẻ vào cuối cái chương trình này. And the fourth step is the issuance of the letter of approval in principle or rejection. Và sau khi cơ quan di trú đại diện từ ngài Charles Misty đã chấp thuận cái hồ sơ của quý nhà đầu tư thì lúc đó mình sẽ nhận được cái thư chấp thuận trên nguyên tắc. So the final applicant file is presented to the approval board, which then takes the final decision. Và cái file này sau đó sẽ được gửi đến cấp cao hơn của cơ quan di trú để mà sau khi quý nhà đầu tư tiến hành đầu tư thì mình sẽ nhận được cái kết quả cuối cùng của bộ hồ sơ. The next step is for the applicant to settle the investments required under this program. Và bước tiếp theo đó là sau khi mình được nhận được cái thư chấp thuận trên nguyên tắc thì quý nhà đầu tư sẽ thực hiện các cái khoản đầu tư. The CEO of the agency, Mr. Charles Misty, will explain in more detail as well after my presentation. Và ngài CEO Charles Misty của cơ quan di trú Malta sẽ giải thích chúng ta kỹ càng hơn về các cái khoản đầu tư theo đúng như những cái quy tắc của sở di trú. The next step is for the biometrics data to be taken and also for the issuance of the residency cards. Và sau khi mà quý nhà đầu tư đã đầu tư thành công rồi thì lúc đó mình sẽ đến Malta để mình lấy được cái sinh trắc học cũng như là nhận thẻ cư trú vĩnh viễn. In this stage, the applicants and any dependents part of the application may travel to Malta. Và trong cái bước này thì đương đơn cũng như là những người phụ thuộc đi kèm hồ sơ của mình sẽ bay tới Malta. For their fingerprints, photographs and signatures to be taken by the agency. Và sở di trú sẽ thu thập những cái sinh trắc cũng như là dấu vân tay cũng như là ảnh và chữ ký của quý nhà đầu tư để mình tiến hành làm cái thẻ cư trú. This is not a mandatory step in the application process. Và cái bước này là cái bước rất là quan trọng trong cái quy trình hoàn thành hồ sơ của chúng ta. Because residency cards are only issued once the investments are made. Và quý nhà đầu tư chỉ có thể nhận được cái thẻ cư trú này khi mà mình đã hoàn tất toàn bộ cái quy trình đầu tư. And all the qualifying criteria are met. Và toàn bộ những cái điều kiện tiên quyết để mà trong cái chương trình định cư đều mình phải đạt được hết rồi thì lúc đó mình mới có thể nhận được thẻ cư trú. And the last step is that on a yearly basis, the agency will ask the agent to submit on behalf of the beneficiary. Và cái bước cuối cùng đó là sau khi mình đã nhận thẻ cư trú rồi thì mình sẽ phải tuân thủ các cái quy tắc hàng năm. Lúc đó thì là sở di trú sẽ yêu cầu cái cơ quan ủy quyền cho quý nhà đầu tư, đó chính là bên luật sư, để mà nạp những cái giấy tờ hồ sơ cần thiết hàng năm. To provide the proof of property, whether it's lease or purchase. Và mình sẽ phải cung cấp những cái giấy tờ về bất động sản nếu như mình đã mua nó. As well as proof of sickness insurance. Cũng như là những cái chi phí chứng từ hóa đơn về bảo hiểm y tế của quý nhà đầu tư. Via the presentation of the annual policy. Cũng như là cái phần trình bày về cái phần là mình phải tuân thủ những cái quy định hàng năm của chương trình. This will reoccur annually for the first 5 years. Và những cái điều kiện tuân thủ hàng năm này thì mình sẽ phải tuân thủ trong vòng 5 năm liên tiếp. And then whenever the agency deems it's necessary at its discretion. Và cơ quan di trú sẽ tiếp tục xem xét là mình có để xem cái tình hình là mình có cần phải duy trì sau 5 năm đó nữa hay không ạ, tùy tình trạng. So that brings me to the end of my presentation, and now I will let Mr. Charles Misty to present his presentation. Thank you.
Và tôi đã trình bày sơ qua 7 cái bước để mà có một cái bộ hồ sơ đầu tư định cư thành công ạ. Và bây giờ tôi rất là vinh dự được mời ngài CEO Charles Mitzi sẽ chia sẻ thêm cho quý nhà đầu tư. So, good afternoon, everyone. It is a pleasure for me to be here today with you and participate in this seminar organized by our agent, Dr. Michaela Millo and Travel Busutil from Portico Bridge. Vâng, và tôi rất là hân hạnh được ở đây ngày hôm nay cùng quý nhà đầu tư. Rất là cảm ơn công ty Portico Bridge cũng như là luật sư Michaela Millo đã tạo điều kiện cho chúng tôi ở đây để mà trình bày cho quý nhà đầu tư Việt Nam về cái chương trình đầu tư định cư của Malta. I would like to start my presentation, which will talk about the Malta Permanent Residence Program, a program which we have launched very recently on the 29th of March of this year. Và tôi muốn bắt đầu cái buổi ngày hôm nay bằng cái việc là giới thiệu với quý nhà đầu tư về cái chương trình Thường trú Nhân Malta, một cái chương trình rất là mới vừa mới được ra mắt thị trường vào tháng 3 năm nay ạ. So, as I said, I am responsible for the Residency Malta Agency. The agency, the government agency, which is responsible for the management of Malta's Residency by Investment Program. Vâng, và cơ quan di trú Malta là cái cơ quan chính phủ mà chịu trách nhiệm quản lý cái chương trình đầu tư định cư của quốc gia theo cái quy định năm 2021 của chính phủ Malta ban hành. As has been made reference to by my colleagues here, Dr. Michaela Millo and Mr. Travel Busutil, the Malta Permanent Residence Program is open for third country nationals. Vâng, và như là đồng nghiệp của tôi là luật sư Michaela Millo cũng như là ngài CEO Trafford đã đề cập trước đây thì cái chương trình Thường trú Nhân Malta thì sẽ dành cho công dân của các nước thứ ba. Each application can include up to 4 generations of a family. Và mỗi đương đơn chính thì sẽ được đính kèm trong bộ hồ sơ của mình 4 thế hệ gia đình. Dr. Millo explained quite well the application process. Obviously, và luật sư Millo thì đã giải thích rất là cặn kẽ cái 7 bước quy trình của quá trình xét duyệt hồ sơ này ạ. We go into a lot of detail in order to make sure that only the fit and proper individuals make it through our program. Và Sở Di trú sẽ xét duyệt hồ sơ rất là kỹ càng và kiểm tra rất là nhiều chi tiết để mà chắc chắn được rằng là những cái hồ sơ nạp tới là sẽ dành cho các cái cá nhân và gia đình phù hợp với chương trình ạ. Once approved, the successful applicants would eventually benefit from permanent residency in Malta. Và cái chương trình thường trú nhân này thì mang tới cho các nhà đầu tư những cái đặc quyền và quyền lợi sau ạ. In addition to this, they can also benefit from visa-free travel across the Schengen area for 90 days every 180 days. Và quý nhà đầu tư sẽ đạt được cái quyền thường trú tại Malta vĩnh viễn, cũng như là mình có quyền là được tự do đi lại khắp khối Schengen trong 90 ngày, trong vòng 180 ngày theo cái visa của mình. With the changes introduced, basically there are two options to make to apply for the residency by investment program. Và để mà được đầu tư thành công vào cái chương trình này thì quý nhà đầu tư sẽ có hai lựa chọn về cái mảng bất động sản của mình ạ. An applicant can decide whether to purchase a property in Malta or lease a property in Malta. Thì quý nhà đầu tư có hai sự lựa chọn, đó là mình có thể mua một cái bất động sản tại Malta hoặc là thuê bất động sản tại Malta. Here again, there are two options to choose from. An applicant can decide to purchase or lease a property in the south or Gozo. Và ở đây chúng ta lại có hai sự lựa chọn, hoặc là chúng ta chọn thuê hoặc là mua bất động sản ở phía nam và dải Gozo. Or else they can decide to acquire a property in the rest of Malta, which is the northern part or the central region of Malta. Hoặc là quý nhà đầu tư cũng có thể lựa chọn cái khu vực phía bắc, nó trung tâm hơn của Malta với một chi phí nhỉnh hơn một chút ạ. As you can see, the price thresholds vary depending on the location. So the southern Gozo
are a bit cheaper than the rest of Malta. Và như quý nhà đầu tư nhìn thấy thì cái giá của bất động sản sẽ tùy thuộc vào cái khu vực mà mình mua. Thì ở khu vực phía Nam cũng như là Gozo thì nó sẽ rẻ hơn so với phía Bắc và phần trung tâm một chút. Being an expert in the field, Mr. Trafford Busuttil can obviously guide you better on this area and can vouch for the fact that property investment in Malta is very strong. And whenever someone invests in property, the investment will usually be retained and even increase along the years. Vâng, và ngài Trafford Busuttil thì có thể là tư vấn cho quý nhà đầu tư nhiều hơn về cái việc chọn bất động sản, vì với 35 năm đầu tư bất động sản tại Malta thì ngài Trafford hoàn toàn là có rất là nhiều kinh nghiệm về thị trường. The property purchased or acquired once the application is approved has to be retained for a minimum of 5 years. Và sau khi quý nhà đầu tư đã lựa chọn hoặc là thuê hoặc là mua bất động sản thì mình sẽ phải giữ cái bất động sản đó tối thiểu trong vòng 5 năm liên tục. After that, the applicant need eventually to provide us with a residential property. That is, they can change the property, they can get one of a lower value, or else if they want to invest even further, that's obviously very good. It would be very, very good for the country. Và sau cái 5 năm duy trì liên tục đó thì quý nhà đầu tư chỉ cần là cung cấp cái địa chỉ cư trú cho bên cơ quan di trú của Malta. The next slide, I will be explaining a bit the fees and contributions that need to be paid for the MPRP. Vâng, và tôi cũng muốn chia sẻ chi tiết hơn về các cái khoản phí cũng như là các cái khoản đóng góp bắt buộc ở trong cái chương trình thường trú nhân Malta. In the new program, we have removed the investments and increased slightly the fees and contributions that need to be paid to government. Và so với cái chương trình cũ thì ở đây là cái chương trình mới thì chúng tôi đã chỉnh sửa một chút về chi phí, đó là chúng tôi giảm cái phần đóng góp và cũng tăng thêm cái phần là đóng góp cho chính phủ. This change is obviously expected to make it even more easier for people to apply because it is quite more straightforward than having to purchase investments and bonds in Malta. Vâng, và cái việc mà giảm cái chi phí đầu tư và tăng cái phần đóng góp cho chính phủ thì đã giúp cho những cái quy định này dễ dàng hơn cho quý nhà đầu tư, và mình có thể tiết kiệm được thời gian cũng như là chi phí để đạt được cái thẻ thường trú nhân. Upon submission of application, the applicant is expected to pay a contribution, an initial fee of 10,000 euros. Vâng, và quý nhà đầu tư sẽ trong cái lựa chọn một đó là mình sẽ thêm cái phí hành chính và cũng như là đóng góp cho chính phủ. This is part of the 40,000 euro administration fee which is shown on the slide. Vâng, và cái phí hành chính này sẽ là 40.000 euro. Once the application is approved, the agent is required to contact the applicant to settle the remaining 30,000 euro as part of the administration fee. Và khi mà hồ sơ đã được chấp nhận rồi thì bên công ty đại diện cho quý nhà đầu tư sẽ thu tiếp theo cái phần phí đóng góp cho chính phủ còn lại. Following that, the applicant would then be required to pay the remaining part of the government contribution, which is an additional 28,000 euros if the main applicant decides to purchase a property. Và khi mà quý nhà đầu tư mà quyết định là mình sẽ mua bất động sản thì cái phí mà đóng góp thì sẽ là tăng thêm là bên 12.000 euro. Or 58,000 euros if the applicant decides to lease a property. Còn nếu mà quý nhà đầu tư lựa chọn là mình sẽ thuê bất động sản thì cái phần đóng góp cho chính phủ sẽ là 58.000 euro ạ. The fees in the table, the other fees in the table are related to fees that need to be paid for dependents.
Và sau đó thì cho mỗi cái người phụ thuộc đi theo bộ hồ sơ thì quý nhà đầu tư sẽ đóng góp thêm một khoản ạ. If the applicant decides to include parents or grandparents in the application, they would need to pay an additional 7,500 euros. Và cho mỗi người phụ thuộc là bố mẹ, ông bà hoặc là vợ chồng của đương đơn thì cái phí thêm cho mỗi người sẽ là 7.500 euro ạ. Children and spouses of the main applicant that are included in the initial application would be joining for free. Và sau đó thì con trên 18 tuổi cũng như là vợ chồng mình cũng được đính kèm trên hồ sơ và cũng sẽ phải đóng thêm một cái phần phí phụ thuộc ạ. However, if the main applicant decides to include a spouse after approval or his children or her children after approval, then there are some additional fees that need to be paid. Và sau khi mà cái hồ sơ của mình mà đã được chấp thuận rồi ạ, thì nếu mà đương đơn mà mình muốn thêm được những cái người phụ thuộc như vợ hoặc con vào hồ sơ thì mình sẽ phải đóng thêm phí ạ. Another new introduction that we've made with the new program is the 2,000 euro donation to voluntary organizations. Và cái khoản đóng góp 2.000 euro nữa thì mình sẽ phải đóng góp cho một cái tổ chức phi chính phủ về từ thiện, văn hóa, khoa học, nghệ thuật hoặc thể thao ạ. Approved applicants are requested to make a donation to voluntary organizations in the field of culture, sport, philanthropy, science and animal welfare. Và quý nhà đầu tư có thể tùy do lựa chọn, đó là mình có thể chọn đóng góp cho những cái quỹ như là khoa học, văn hóa, nghệ thuật để mình đóng góp thêm cho cái sự phát triển của Malta. As Dr. Millo rightly indicated, the applications have to be submitted via a licensed agent. Và như là luật sư Michaela thì đã trình bày bên trước thì cái hồ sơ của quý nhà đầu tư sẽ phải nộp thông qua một cái luật sư mà đã được cấp chứng chỉ. Normally, the application processing time takes somewhere between 4 to 6 months to be processed. Và thường thì cái quy trình xử lý hồ sơ sẽ kéo dài từ 4 đến 6 tháng. However, this depends on the quality of the application. If the application... Điều này cũng rất là quan trọng trong cái chất lượng hồ sơ của quý nhà đầu tư. If the application submitted is of good quality and we have all the information in hand, obviously we can be more efficient. Và nếu như là cái công ty tư vấn định cư cũng như là luật sư đã chuẩn bị cho quý nhà đầu tư một cái bộ hồ sơ hoàn chỉnh và đúng hết mọi chi tiết thì cái quá trình xử lý hồ sơ của mình sẽ nhanh hơn rất nhiều. In this slide, you can see the process, the due diligence process we go through for each and every application. Và đây là trong cái slide này quý nhà đầu tư sẽ thấy những cái bước để mà cơ quan di trú sẽ thẩm định bộ hồ sơ của quý nhà đầu tư ạ. It starts by the agencies know your client process. Basically, every agent is required to submit a KYC with every application. Và cái quy trình thẩm định 4 bước này thì sẽ bắt đầu là cái agent sẽ phải nộp được cái thẩm định hồ sơ KYC của khách hàng. From our side, we will then check the validity of all the documents submitted. Và sau đó thì Sở Di trú sẽ kiểm tra cái tính hợp lệ của tài liệu của bộ hồ sơ đã được nộp ạ. Of course, if we have any questions or there are any missing documentation, we ask the agent to provide clarifications or any missing documents. Và trong cái bước kiểm tra tính hợp lệ của hồ sơ này thì nếu như mà cơ quan di trú thấy là bộ hồ sơ còn thiếu chứng từ hoặc giấy tờ gì thì cơ quan sẽ hỏi lại bên phần luật sư để mà bổ sung hồ sơ ạ. The next step would be to seek police clearance. Basically, we ask the police to provide their clearance by making checks amongst a lot of databases, including Interpol and Europol. Và sau khi mà bộ hồ sơ của mình đã đầy đủ rồi thì Sở Di trú sẽ kiểm tra lý lịch tư pháp cũng như là đối chiếu với cơ quan quốc tế như là Interpol hoặc là Europol để xác nhận bộ hồ sơ cũng như là lý lịch của quý nhà đầu tư thêm một lần nữa. From our side, then we will do investigations
for sanctioned individuals, investigations on companies, bank transactions, donations, and any inheritance. Sau đó thì Sở Di trú sẽ bắt đầu là thẩm tra các cái cá nhân, công ty, những cái mối liên kết, giao dịch, đóng góp và tài sản thừa kế mà đã được chấp nhận trong cái bộ hồ sơ này. We will also commission a background verification report by international due diligence companies. Và chúng tôi cũng sẽ thu thập những cái báo cáo xác minh thông tin bởi những cái công ty thẩm định danh tiếng của quốc tế. That will give us the whole picture about the application in hand. Và sau khi qua những cái bước thẩm định chặt chẽ như thế rồi thì những cái báo cáo cuối cùng mà gửi cho cái sở để mà chấp thuận sẽ đưa ra quyết định cuối cùng về bộ hồ sơ của quý nhà đầu tư. Our case officers will then prepare what we call the final report and present it to the Board of Approvals for their final decision. Và cái quyết định cuối cùng này thì sẽ thuộc về cái Board of Approval, là cái cơ quan thẩm quyền cao nhất có quyết định về bộ hồ sơ. From then on, we conduct ongoing monitoring on every approved application. And if throughout the following years we find out of any wrongdoing, the agency will investigate and we have the right to revoke any approved applications. Và sau đó thì Sở Di trú sẽ tiếp tục là giám sát cái bộ hồ sơ của quý nhà đầu tư và hoàn toàn có quyền là rút lại sự cho phép đã được chấp thuận nếu như người ta tìm thấy được những cái lỗi sai sau đó. This obviously may sound a bit perhaps complicated. However, the strong side of it is that every approved applicant for the Malta Permanent Residence Program can be very proud to have made it through, because that would mean that they are of a very good standing. Và các cái điểm hấp dẫn của chương trình mà tôi cũng rất là muốn chia sẻ với quý nhà đầu tư đó là cái chương trình này vô cùng là cạnh tranh và rất là đáng giá đồng tiền bát gạo để quý nhà đầu tư có thể đạt được cái thẻ thường trú của châu Âu ạ. We believe that our program is very robust. Cái chương trình của chúng tôi thì được thiết kế mà rất là phù hợp với quý nhà đầu tư và những cái quy chế mạnh mẽ. At the same time, we also believe that the program is very competitive. Và cái chương trình đầu tư thường trú Nhân Malta thì cũng được thiết kế rất là cạnh tranh so với những cái chương trình mà đầu tư định cư hiện tại có trên thị trường quốc tế. And offers value for money for our applicants. Và cái giá trị của cái gói chương trình này là một trong những cái chương trình mà có chi phí rất là cạnh tranh và rẻ nhất trong những cái gói mà thường trú nhân của châu Âu cũng như là quốc tế ạ. In the next slide, I have highlighted a number of items which we believe are Malta's attractions. However, I will not go through all of them because Trevor Busuttil did a very good explanation about our country. Và tôi cũng muốn nhấn mạnh thêm những cái điểm thu hút của Malta, dù là cái ngài CEO của Portico Bridge đã giới thiệu rất là nhiều điểm tốt đẹp và hấp dẫn của Malta rồi ạ. I will highlight 2 points. Hai cái điểm tuyệt vời nhất của Malta. Our reputable healthcare. Đó là cái nền y tế được công nhận toàn thế giới của Malta. Which is one of the best in the world, and testament to this is the way government has conducted its business during the COVID pandemic. Và đó là cái nền y tế mà đã được công nhận trên thế giới là một trong những cái nền y tế tiến bộ nhất và đã được khẳng định qua cái việc là chính phủ Malta đã hoàn toàn kiểm soát được cái đại dịch Covid để mà cả đất nước đạt được miễn dịch cộng đồng sớm. Another attractive feature, especially by residency, by investment applicants, is our education system. Và điểm thứ hai đó là cái hệ thống giáo dục nổi tiếng của Malta. We have a lot of good schools here, both private and public schools, and the 400-year university where eventually prospective applicants can send their children to.
Thì tại Malta thì chúng tôi có rất là nhiều những cái trường học công cũng như là trường tư với cái chất lượng vô cùng tốt, so sánh được với những cái trường quốc tế ở châu Âu, và quý nhà đầu tư thì có thể yên tâm là gửi con cái của mình đến học tại cái môi trường giáo dục tuyệt vời của Malta. To conclude my application, I would like to speak a bit about our agency. Và để kết luận cho cái buổi giới thiệu ngày hôm nay thì chúng tôi muốn đưa ra một cái câu khẳng định cuối cùng về cái chương trình đầu tư định cư này ạ. Apart from upgrading our residency by investment program, we have also invested a lot in the operations of our agency. Và không những là cái nỗ lực là liên tục nâng cấp những cái chương trình đầu tư định cư tại Malta, thì chúng tôi cũng cố gắng là tăng cường cái hiệu quả hoạt động của cơ quan di trú. We have invested a lot in our people, in training, and even in our IT systems. Và chính phủ của Malta cũng như là sở di trú thì luôn chú trọng trong cái việc là tăng cường, nâng cao công tác của các cái cán bộ ở sở di trú thì trong cái phần là thẩm định cũng như là xét duyệt hồ sơ. We have also opened new offices. Và chúng tôi cũng mở rất là nhiều những cái văn phòng mới. And this puts us into a position to be more efficient to our agents as well as our applicants. Điều này thì sẽ giúp cho sở di trú của Malta hoạt động hiệu quả hơn và có cái khả năng là giúp đỡ những cái nhà đầu tư để có thể xét duyệt bộ đầu hồ sơ của mình sớm nhất có thể. I hope that through this presentation I have explained well the Malta Permanent Residence Program, and I hope to see you in Malta very soon. Và tôi hy vọng là cái phần trình bày của tôi đã tóm gọn cho quý nhà đầu tư những cái điểm quan trọng nhất của cái chương trình đầu tư định cư Malta. Dạ vâng. Và thưa quý anh chị, là thời lượng dành cho chương trình cũng đã kết thúc. Do đó là nếu như anh chị mình còn bất kỳ những cái câu hỏi nào liên quan thì sau cái buổi này anh chị cứ vui lòng trực tiếp liên hệ với các bạn chuyên viên tư vấn thì các bạn sẽ cung cấp thêm thông tin cho mình ạ. Một lần nữa thì em xin được phép thay mặt công ty Portico Bridge gửi lời cảm ơn đến quý anh chị mình đã dành thời gian để tham dự cái buổi webinar chiều ngày hôm nay. Mong là tất cả anh chị mình cùng giữ gìn sức khỏe thật tốt để mình vượt qua cái đợt dịch này một cách bình an, và hy vọng được gặp anh chị sớm nhất tại văn phòng của công ty Portico Bridge. Yeah, thank you for your support today, Mr. Jack Mixi, Dr. Michaela Millo, and Mr. Jeff. Thank you very much, Mr. Mitzi. Thank you very much. Thank you. Welcome. And thank you for everybody here in Vietnam. Most important is stay safe, stay home, be positive. Soon, Ho Chi Minh will be back to life. Yeah, hope to Have see a you all nice weekend. Yes. Bye, everyone. Bye. Bye. Thank you. Thank you.